Sẽ tiếp tục cùng nhau đến những bài speaking tiếp theo, và bài speaking hôm nay mà ta sẽ đề cập đến đó chính là bài tree trong quyển IELTS Speaking Strategy. Ok, và cái mà mình đang muốn đề cập đến đây đó chính là cách mà người ta phát triển ý trong bài tree. Theo mình đánh giá thì bài tree là một bài thực sự khá là khó. Ok, và sẽ bắt đầu luyện tập một số câu hỏi. Bài tree thì có tới 9 câu hỏi. Yes. 8 câu hỏi. Ok, ok. Yes. Ok, sẽ bắt đầu câu đầu tiên luôn. The first question is, do you like cheese? Uh, I want to answer is my answer. I really like tree. An ideal day for me would be when I could lie under the beautiful cool shade of a big oak tree, enjoying the breeze, listening to the amazing sound of birds chirping, and not having to worry about anything around. Đó. Đại khái dịch ra là tôi thực sự rất là thích cây, và một ngày lý tưởng đối với tôi. Ờ, Một ngày lý tưởng đối với tôi ờ, sẽ là khi mà tôi có thể được nằm dưới một cái bóng cây rất là cái cây cổ thụ, đúng không nhỉ? Thì từ này hơi hơi học thuật một chút, chắc là phải dịch ạ. Ồ, ờ, Oak, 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 okay. Another day for me would be when I could lie under the beautiful cool shade of a big oak tree. Tức là khi tôi nằm dưới một cái bóng cây sồi rất là đẹp và mát. Enjoying the breezy. Enjoying enjoying the breeze. Okay, enjoying the breeze. Listening to the amazing sound of birds chirping. Uh, Chirping. chirping, Chirping. Uh, enjoying listening to amazing sound of bird chirping and not having to worry about anything at all. Do you like the forest? This is the second question. I have never been. Quên, chưa giới thiệu câu một. Câu một là câu một tóm lại là tôi thực sự thích cây cối, và một ngày lý tưởng với tôi sẽ là khi mà tôi được nằm dưới tán cây sồi rất đẹp và mát mẻ. Ừm, Tận hưởng những cái làn gió mát và lắng nghe những cái âm thanh thú vị của những âm thanh thú vị của những loài chim đang hót, và sẽ không cần phải lo lắng về bất kỳ điều gì. Ok, và câu tiếp theo là, do you like the forest? I haven't never been to a forest before. So I love if I could go to one. I have enjoyed I have always enjoyed watching TV programs about the wilderness ever since I was a kid. Being able to go to a forest, and I mean a private, an ancient one, would be paradise for me. Being able to go to a forest, and I mean a primal, primeval, primeval đúng không? primeval, Primeval không? Tại sao mùa dịch nó cứ bị dịch sai nhỉ? Cambridge. Sẽ thử dùng Cambridge. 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 Oh, no, no, no. Mình tra từ này mà. Primeval. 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 Primeval.
Primeval. Ờ, primeval. Từ này từ primeval. Hay nha. Tại học được một từ mới, đó chính là and mean a primeval. And I mean a primeval, an ancient one, ancient. Từ này như là nguyên thủy cổ đại. Ancient. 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 Đó, chúng ta có từ này luôn nha. Ancient. Cổ đại đúng không? Ancient. Ancient. Would be paradise for me. So paradise. Nhà thiên đường đó. Từ này nhé, từ thiên đường. Paradise, thiên đường. Paradise. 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 Ok. Đó là paradise. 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 Ok. Vậy thì câu này là tôi chưa từng đến một cái khu rừng nào. I haven't been to a forest before, so I urge love. Nên là tôi sẽ rất là thích nếu mà tôi có thể đến Earth, nếu mà tôi có thể đến một cái khu rừng như vậy, đúng không? would, Would. Từ này hơi khó đọc nhỉ. Would. Thì đọc là would đi. Tôi thường xem những cái chương trình TV về những cuộc sống hoang dã khi mà tôi còn là một đứa trẻ, để có khả năng để có thể đến được những cái khu rừng. Ý tôi là uh, primeval, hoặc là một cái khu rừng cổ đại, sẽ là một nơi thiên đường đối với tôi. Tiếp, the third question, is there a forest near your hometown? Câu này thì rất dễ trả lời thôi. Chắc là vào câu này thì đủ. Thôi cứ trả lời ngắn gọn vậy. Unfortunately, no. My hometown is a city that doesn't have a beach, not alone a real forest. Đó, not alone a real forest là một cụm từ mới này. Not alone a real forest. Not alone a real forest. Not alone. Ok, lại học một cụm từ mới là let alone a real forest. Tiếp, the first question is, would you like to live in a place that has no cheese? Bạn có thích sống ở những cái nơi mà có rất là nhiều cây? Chắc chắn rồi. I love it. I'm not kidding. I would adore it. In fact, currently I'm living on the outskirts of Toronto, surrounded by north of cheese, and it feels good every day to wake up early, get out of the house, and go for a walk while breathing in the fresh air and taking in the amazing scenery. Ok, vậy dịch luôn nghĩa nhá. Tôi rất thích điều đó. Tôi không nói đùa. I would adore, quên mất từ adore là gì nhỉ? Sùng bái, kiểu cái sự thể thích rất là mạnh mẽ đúng không? I would adore it. In fact, currently, tức là thực ra là hiện tại là tôi đang sống ở một cái outskirts. Currently, I'm living on the outskirts of Toronto. Đây là cái vùng ngoại ô của Toronto, bao quanh bởi nhiều và rất nhiều cây, và điều đó làm tôi cảm thấy rất là feel good, cảm thấy tốt, cảm thấy sảng khoái, cảm thấy vui vẻ, cảm thấy thích thú. Tôi nói chung là nó good mỗi ngày. Và mà khi mà tôi thức dậy sớm và đi ra ngoài và đến đi bộ và hít thở những cái bầu không khí trong lành, và thưởng thức những cái khung cảnh rất là
rất là thú vị, rất là đẹp. Amazing scenery, scenery. Ok. Tiếp là câu số 5 là where can one find trees or forest in your country? Có thể tìm một những cái cây hoặc là một cái khu rừng nào trong, thường thì người ta hỏi là a forest đúng không? Chứ ai hỏi mấy cây thì ở đâu chẳng có, đúng không? In your country thì trees are plants almost everywhere. Tree are plant, đúng rồi. But for forest, I guess you need to do some research. There's a place that is called Cúc Phương National Park in northern Vietnam, and there are some other protected forests in different parts across Vietnam as well. Thì câu này cũng khá là dễ thôi, tức là cây sẽ được trồng ở hầu hết mọi nơi. Nhưng mà với những cánh rừng thì tôi đoán là sẽ cần phải có thêm một cái sự tìm hiểu. Thì có một cái địa điểm được gọi là vườn quốc gia Cúc Phương ở phía Bắc Việt Nam, và sẽ có những cái khu rừng được bảo tồn ở rất là nhiều nơi xuyên suốt Việt Nam, across Việt Nam. Đó, đọc khu dịch để hiểu nghĩa chính xác hơn là trên khắp Việt Nam, across Việt Nam. Cúc Phương National Park ở đâu nhỉ? Cúc Phương National Park ấy. Ok. Để sao? Let me see đây đấy. Cúc Phương ở Ninh Bình. Wow. Hình như là xem map ở Ninh Bình thì Ninh Bình nó khá là nhỏ và sợ có cảm. Thấy Ninh Bình nó khá là bé mà sao nó có cả một cái vườn quốc gia luôn ha. Ok, sẽ thử xem một chút nha. Cúc Phương ha. Ồ, hóa ra nó ở đây à? Vườn quốc gia Cúc Phương. Vậy là nó ở cái khu này. Vườn quốc gia Cúc Phương National Park. Nói chung cũng khá là gần Hà Nội. Khá là gần. It's quite close to Hà Nội. Uầy, nếu mà nói thế thì chỉ cần đi cái đường Phùng Hưng này nó cũng đến được này. Uầy, gần đấy chứ. Rất gần là đằng khác luôn ấy. Đúng, rất gần, thậm chí còn là rất gần đấy chứ. Ok, thôi, tiếp theo đi. The sixth question, do you think places with tree attract more visitors than places with few trees? Thực sự thì cái này thì có luôn câu trả lời rồi. I don't know about other people, but I would definitely choose a place full of trees over one which has none. Or maybe other people would make the same choice as me. Isn't it nice to feel at one with nature and to be able to immerse yourself in greenery and the fresh open air? Immerse. What immerse is? Oh, đắm chìm. Oh, greenery. Cây xanh. Và greenery là từ cây xanh. Ok. Vậy thì sẽ dịch nghĩa là tôi sẽ không biết những người khác như thế nào, nhưng mà tôi chắc chắn là sẽ chọn một cái địa điểm mà có rất nhiều cây hơn là những cái nơi mà nó không có cây. Hoặc là có thể những người khác thích những cái sự lựa chọn giống như tôi, không cần một cái địa điểm nào nó quá đẹp. Ừm, à, giống như tôi. À, hoặc là những người khác có thể sẽ thích những cái điều đưa ra những cái sự lựa chọn giống như tôi. Một cái địa điểm đẹp để cảm nhận at one with nature, với những cái đặc điểm tự nhiên và có thể đắm chìm vào những cái đắm chìm vào cây xanh này và những không gian màu xanh và những cái bầu không khí rất là trong lành. Câu này hơi hơi khó hiểu về nghĩa. Đại khái là vậy đúng không? Vậy là có 6 câu. 8 câu. Ok. The seventh question is, did you ever like to climb tree when you were a child? Không biết trẻ con nước ngoài thế nào, nhưng mà trẻ con Việt Nam thì chắc chắn là ngày xưa thì những đứa nào ở quê hầu như là nó đã từng được một lần chơi cái trò trèo cây. Yeah. Thì my answer is, as a matter of fact,
I do. There were a lychee tree at my grandparents' house in the countryside. It was cut down several years ago, and I used to climb it every time I visited them. Có nghĩa là as a matter of fact thì cái này là một cái cụm từ nào đó, thì thực sự học IELTS rất là nhiều cái cụm từ. As a matter of fact. Năng nhằng nhỉ, còn as a matter of fact nữa. I do, như là thực tế nè. Thực tế là tôi đã từng, và there were lychee, cái này là cây vải, lychee là cây vải. Đọc là gì? Lychee tree. Lychee tree, lychee tree, lychee tree là không nhờ ta. Lychee tree, lychee, lychee, lychee tree. Ok. Có nghĩa là có một cái cây vải ở nhà của ông bà tôi ở vùng nông thôn. Và nó đã bị chặt khoảng vài năm trước, và tôi tôi đã từng trèo nó mỗi lần mà tôi thăm ông bà tôi, về thăm ông bà tôi. Ok, câu này thì dễ. Còn câu thứ 8 là have you ever planted a tree? Bạn đã từng trồng một cái cây chưa? Thì là let's say I harder, although it's not technically a tree. Um, when I was in grade 4, I had an assignment in which I needed to plant something and bring it to class. I chose to plant some beans, although sadly, it fell through. The rat just waited until the right moment and got through them all day. Thực sự thì câu này là khó hơn, dịch nghĩa khó hơn một chút. Thì let's say I have, thì câu trả lời là có thể nói là tôi có, mặc dù nó không hẳn là it's not technically a tree. It's not technically a tree. Đó, về kỹ thuật nó không phải là một cái cây, đúng. Và khi mà tôi ở học lớp 4 thì tôi đã có một cái bài tập là tôi sẽ cần phải trồng một cái điều gì đó và leo nó lên lớp. Tôi đã chọn trồng một cái hạt đậu, mặc dù là buồn thay là it fell through. It fell through là sao? It fell through it fell through the rat. The rat con chuột ở đây nhỉ? Fell through gạch chéo gạch through the rat. Nó rơi qua. The rat just waited until the right moment, and gobble them all. It fell through. The rats just waited until the right moment and gobbled them all. And gobble. Chúng ta có từ gobble, lại một từ mới nha, từ gobble. Ok. Gobble. To eat food, to fart. Ngấu nghiến. Vậy thì gặm nhấm có nghĩa là gì? Gặm nhấm. Chúng ta sẽ có từ gặm nhấm. Gnaw. Ok. Gặm nhấm, ăn mòn. Vậy thì dịch làm câu hoàn chỉnh nhá, và để tôi sẽ nói là có. Mặc dù là nó không hẳn là kỹ thuật không hẳn là một cái cây. Khi mà tôi học lớp 4, tôi đã có một cái bài tập là tôi sẽ cần phải trồng một cái điều gì đó và một cái thứ gì đó và đem đến lớp, và tôi đã chọn trồng một hạt đậu, mặc dù là buồn thay là nó đã bị rơi và nó chuột đã chỉ đợi vào đến until và đợi đến đúng thời điểm và ngủ nghiến cái cây đấy, đúng không? Đúng nhỉ? Dịch vậy có hay không? Và lúc đợi chỉ đợi và lúc là chỉ đợi đến cái thời điểm thích hợp để ngấu nghiến. Ok. Và sau khi đã
Tìm hiểu xong tất cả về bài tree thì chúng ta sẽ đến với phần we go to next exercise. We should um, là gì nhỉ? Ta sẽ ok, sẽ luyện nói cách thực tế. Ok. Đầu tiên là the first question là do you like cheese? Thì câu trả lời của mình sẽ là I really like cheese. An ideal day for me would be when I could lie under the beautiful cool shade of a big oak tree, enjoying the breeze, listening to the amazing of bird chirping, listening to the amazing sounds of bird chirping, and not having to worry about anything at all. Đó. Ờ, Sau đó là I really like tree, tôi thực sự rất là thích cây. Một ngày lý tưởng đối với tôi sẽ là một ngày khi mà tôi được nằm dưới những cái tán cây chồi rất là đẹp và mát mẻ. Sau đó là sẽ thưởng thức những cái âm thanh rất là thú vị của tiếng chim hót. Ờ, ừm, và sẽ không phải lo lắng về bất kỳ một cái điều gì cả. Nói chung là câu này trả lời một cách rất là thơ mộng. Okay, tiếp là the second question in the July, the forest. Thì câu trả lời là I have never been to a forest before. So I would love it if I could go to one. I have never been to a forest before, so I would love if I could go to one. I have always enjoyed watching TV programs about the wilderness ever since I was the kid. I was a kid. Being able to go to a forest and I mean a private, uh, an Asian, an Asian one would be parasite, parasite, parasite for me. Okay, so the parasite. Cái này đọc cứ phát âm sai là sao ta? Parasite. Ủa mất mạng ha? Mất mạng à? Ủa? Parasite. Couple. Cambridge. Cambridge. Cái gọi là Cambridge tra từ parasite. Ok. Cambridge đã biến đổi rồi. Ok. Từ đó Oxford ổn rồi đâu? Oxford là hình như đại học của Mỹ của anh ấy nhỉ? Oxford is Oxford là một thành phố trung tâm của Oxford, trung tâm ảnh đó. Oxford từ Parasite. Parasite English, American English. Okay, we switch to American English, and we should. What? Cái không gợi ý à? Parasite, paradise. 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 Okay, paradise. Okay, what's up from nhau nhỉ? Okay. Paradise. Okay. Paradise. What's up? Xong Cambridge và English và kia phát âm bị khác nhau nhỉ? Paradise. Ok, bỏ đi. Câu số 3 luôn đi. Is there a forest near your hometown? Unfortunately, no. My hometown is a city that doesn't have a beach, never known a real forest. Ok, hôm nay học được một từ rất hay, tôi thích là từ là ladder, huống chi là đó. Tiếp số 4 là would you like to live in a place that has not a tree? I would love it. I'm not kidding. I would adore it. If currently I'm living in the outskirts of Toronto.
surrounded by lots and lots of trees, and it feels good every day to wake up early, get out of the house and go for a walk while breathing in the fresh air and taking in the amazing scenery. And taking, ok. Nói chung là hôm nay speaking nói hơi điểm thấp nha, chắc chắn là phải nói lại bài stream một lần nữa. Máy chấm nó hơi thấp này. Tiếp câu số 5 là where can I find a tree or forest in your country? Trees are plants almost everywhere, but for forest, I guess you need to do some research. Yeah. Okay, just let me see. Research. Okay, research. Okay. I guess you need to do some research, rather place that it called Cúc Phương National Park, in northern Vietnam. In northern, we should pronounce northern. What northern mean? Northern. Northern. Called okay, in northern Vietnam, and there are some other protected forests in different parts across Vietnam as well. As well. And there are some other, and there are some other protected forests in different parts across Vietnam as well. Câu 6 là do you think place with tree attract more visitors than placing with few tree? I don't know about other people. But I would definitely choose a place full of tree over one which has none. Or maybe other people would make the same choice as me. Is it nice to feel at one with nature and be able to immerse yourself in greenery and the fresh air and fresh open air Từ Word nó có lối từ fresh open air hay là fresh open air nhỉ? Rồi. Fresh open air. Oh, fresh open air. Dạ. Lối luôn nha. Rất hay. Tiếp câu số 7 là biết chưa? Ever climb tree when you were child? As a matter of fact, I did. As a matter of fact, I did. There were lychee. No, lychee. There were lychee. There was a lychee tree at my grandparents' house in the countryside. There was a lychee tree at my grandparents' house in the countryside. It was cut down several years ago, and I used to climb it every time I visited my grandparents. Have you ever planted a tree? Let's say I have, although it's not technically a tree. When I was in grade 4, I had an assignment in which I needed to plant something and bring it to class. I choose to plant some beans, although sadly it fell through. The rat just waited until the right moment and gobbled all them all. The right moment and gobble them all. Ok. Vừa nhận được điểm đánh giá từ giám khảo thì bài truy đọc theo mẫu mình chỉ được 7 điểm, cho nên là để được 7 điểm là một điểm ổn. Nhưng mà mình muốn thử điểm 8 nên mình sẽ luyện tập lại bài truy.
Ok, mình sẽ thử luyện tập lại bài tree nha. Ok, sẽ đợi khoảng một chút. Ok, chúng ta sẽ cùng luyện tập lại bài tree. Ở bài tree này, tree là một bài mình nghĩ là nó cũng rất là ổn. Ổn đấy. Và mình sẽ luyện tập luôn nha. Tree. Tree là do you like cheese? The first question. I really like cheese. An ideal day for me where would be when I could lie under the beautiful cool shade of a big oak tree, enjoying the breeze, listening to the amazing sound of a bird chirping, uh, and not having to worry about anything at all. Uh, Tốt, câu số 1 là đánh giá 8,5. Just. Cố gắng hơn nha. Câu số 2. You like to go to the forest. I haven't ever been to a forest before, so I would love if I could go to one. I have always enjoyed watching TV program about the wilderness ever since I were a kid. Being able to go to a forest, being able to go to a forest, and and I mean and I mean to primeval, and I mean a primeval, an Asian one would be paradise for me. Tiếp câu số 3. Is there a forest near your hometown? Unfortunately, no. My hometown is a city that doesn't have a doesn't have a beach, let alone a real forest. Ok, câu số 3 thì được 8. Vì câu này dễ mà nói lại không được. Ok, câu số 4 là Would you like to live in a place that has not trees? I would love it. I would love it. I'm not kidding. I would love it. I would love it. I'm not kidding. I would adore it. I would adore it. In fact, currently I'm living in the outskirts of Toronto, surrounded by lots and lots of trees, and it feels good every day to wake up early, get out of the house, and go for a walk while breathing in the fresh air and taking in the amazing scenery. Okay. Câu số 5 là where can one find trees in your country? Tree are planted almost everywhere, but for forest, I guess you needed to do some research. Uh, there's a there's a there's a uh, there's a place that is called Cúc Phương National Park in northern Vietnam, and there's some other protected forest in different part across Vietnam as well. Okay. Do you think places which we attract more visitors than places with few sheep? I don't know. I don't know about other people, but I don't know about other people, but I would definitely choose a place full of sheep. But I over 1 week has none. Or maybe other people would love the same choice as me. It's nice to feel as one with nature and to be able to immerse yourself in greenery and the fresh open air. Câu số 7. Did you ever climb a tree when you were child? As a matter of fact,
I did. There were a lychee tree at my grandparents' house in the countryside. It was cut down several times ago. I used to climb it every time I visited my grandparents. Have you ever planted a tree? Let's say I have although it's not technically a tree. When I was in grade four, I had an assignment. I had an assignment in which I need to plant something and bring it to my class. I chose to plant some beans, although sadly it fell to the rat just waited until the right moment and gobbled them all. Okay. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong speaking part 1 example sample và có thể nói là điểm đánh giá là 8 điểm trong khung phát âm. Nếu mà bỏ qua phần nội dung, phần nội dung để có một cái nội dung hay như này thực sự là sẽ cần phải học rất nhiều và cần cải thiện rất là nhiều thứ. Ừm, ok. Chúng ta sẽ ok trước khi kết thúc chúng ta sẽ cùng nhau làm gì nữa ta, làm gì nữa ta? Cùng nhau làm gì? Cùng nhau làm gì? Okay. What the matter with you? Nói thông 36 phút mệt phết chứ đùa.
Chán, dân trí thấp, thấp thực sự. Nghĩ một chiến thần viên mẹ dân trí lại thấp đến như thế, thực sự luôn, không thể tin nổi các bạn ạ. Ok, sau đây chúng ta sẽ tiếp tục cùng nhau luyện tập lại. Sau một vài phút giải lao thì chúng ta sẽ cùng nhau luyện tập lại nha. We usually fruit or vegetable đây. Sẽ luyện tập lại từ chủ đề vegetable, từ chủ đề vegetable nha. Yes, I do. Actually, I frequently add fruits and vegetables to my daily meals because they are good for my overall health and body. The role they play in your meal is just as crucial as that part of protein and starch. Without the intake of fruit and vegetable, you cannot hope to eat a balanced diet. Okay. What kind of food did you enjoy the most? Well, I'm quite I'm quite into juicy fruits like lemonade, orange, or pomegranate. I always make a cup of lemonade in the morning to refresh my body, refresh my in fact almost every kind of fruit suits my taste. Besides, I also like versatile, versatile fruits like avocado or pineapple. We can serve both as a kind of fruit and an ingredient in your daily meal. Did you enjoy the same kind of food when you were a child? As as I have said, I have no specific favorite kind of food at all. So when I was child, I enjoy all the foods provided in my meal. I do not get fed up with any kind of food because my mom always try her best to train many of fruit and vegetable every day in order to make sure that I have a diet rich in fiber and vitamin and no in fat and sugar. Okay. Are there any fruits or vegetables you don't like? Well, because I'm allergic to pepper, I never used it. I don't know the reason why, but I cannot stand the smell of bell pepper. Whether they are raw or cooked with food. Even though I'm in love with pizza, I cannot eat the pizza garnished with bell pepper. I guess that is the only kind of fruit or of vegetable that I do not enjoy eating. Do you prefer to eat fruit or vegetable? I think I'm more in favor of fruit as compared to vegetable. Fruits seem more appealing in terms of appearance, color, and odor. Interestingly, I eat fruits as a way to relieve stress, while most people eat chocolates as they prefer comfort food. Do people eat vegetable in your country? Yes, they do. Almost every meal has rice or potatoes and also at least one other kind of vegetable as well, uh, such as tomatoes, cabbages, carrots, green beans, etc. Unlike Western countries, Vietnamese even use raw vegetable in their meal. Quite a lot of people prefer chicken or beef to vegetables, but at least they always include a small portion for vegetable um, uh, um, for a nutritious meal. What's your favorite vegetable and fruit? I like almost all fruit and vegetable except for the ones that just distinguish
uh, um, when I buy into them. I'm from a diet rich. Ô, hình như bài bài Phúc chưa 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 học à? Chưa rồi, hình như là bài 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 Phúc chưa học thì vậy. Ơ, thế bài Phúc chưa học à? Ảo thế nhờ? Chết rồi. Thôi, bài Phúc sẽ học, Phúc sẽ học cuối đi. Giờ học luôn jewelry. Do you wear any jewelry when you're not? I have an allergy, so I only wear a watch. Other than that, I don't wear any jewelry, no necklace, no bracelet or anything. What kind of jewelry do people in your country wear? Uh, Vietnamese people love simple and sophisticated things, and it shows in the jewelry they regularly wear. So you can say that Vietnamese people wear all kinds of jewelry, and I think uh, there has been a revival of interest in more classical ties. Would you ever buy a piece of jewelry or what? I have a habit of collecting all kinds of jewelry if they are works of craftsmanship. Although I cannot wear them, I've always had an interest in the trade in antiques. So if I see a piece of jewelry that is put out um, and beautiful, it's hard to resist buying them. It's hard to resist buying them. Uh, what kind of jewelry do you like to see on other people? I love seeing girls with long necklaces that evoke a modern boho feel, embroidered with classical wrist watches to match suit. I think they are quite attractive with the accessory. Tree, we have a tree topic. Do you like tree? I really like tree. An ideal day for me would be when I could lie under under earth under the beautiful cool shade of a big oak tree, enjoying the breeze, listening to the amazing sound of bird chirping, and not having to worry about anything at all. Do you like the forest? I haven't never been to a forest before. I haven't never been to a forest before. So I would love it if I could go to one. I have always enjoyed watching TV programs about the wilderness ever since I was a kid. Being able to go to a forest, and I mean a primeval, an ancient one, would be the paradise for me. The paradise for me. Is there a forest near your hometown? Unfortunately, no. My hometown is a city that my hometown is a city that doesn't have that doesn't have a beach, let alone a real forest. Would you like to live in a place that has no trees? I would love it. I'm not kidding. I would adore it. In fact, currently I'm living on the outskirts of Toronto, surrounded by north and north of trees, and it feels good every day to wake up early, get out of the house, and go for a walk while breathing in the fresh air and taking in the amazing scenery. Okay, where can one find tree in the country? Trees are planted almost everywhere, but for forest, I guess you need to do some research. There's a place that is called Cúc Phương National Park in northern Vietnam, and there's
are the different are the protected forests in different parts across Vietnam as well. Do you think places which we attract more visitors than places with few visitors? I don't know about other people, but I would definitely choose a place full of trees um, over one which has none. uh, Over one which has none, or maybe other one people would make the same choice as me. Is it nice to feel at one nature and be able to immerse yourself in greenery and the fresh open air? Did you ever climb a tree and when you were a child? As a matter of fact, I did. There was a nice tree at my grandparents' house in the countryside. It was cut down several times several years ago, and I used to climb it every time I visited my grandparents. Okay. Let's say I have although it's not technically a tree, when I was in grade four, I had an uh, assignment in which I needed to assignment in which I needed to plan something and bring it to class. I choose to plan some beans, although sadly it fell through. The dust just waited until the right moment and gobbled them all. Okay, yes, hoàn thành rất tốt nha. Yes, you can do it, bro. Ok, chúng ta sẽ quay lại bài food. Ok, sao mình bỏ qua bài food nhỉ? Lạ thật đấy. What's your favorite vegetable and fruit? I like almost all fruit and vegetable except for the one that just this disintegrate. Uh, disintegrate. What is disintegrate? Disintegrate. Tan rã, phân tách. When I bite into them, I'm follow a diet rich in fiber, which contain not vegetable and dry food, and I enjoy it. How often do you eat fruit? My family are big fruit eater, and I'm no exception. We eat fruit every day, several times per day. But nowadays, we are scared of all the chemical preservative used to preserve its our life. So we eat it now than before. Are there any special fruit in your hometown? I'm not very sure. I think mangosteen are specific to the south is the reason. The flesh of the fruit is absolutely heavenly, sharp with a sweet and sour taste, and it makes a light and poor refreshment. Should we eat vegetable every day? Half our diet at the bare minimum should be vegetable and fruit to provide ourselves with a healthier diet. Vegetable not only provide a variety of flavor, but a largely vegetarian diet enough food, unlike the junk food which is popular among many young people these days. À, các bạn à, ủa, Bình thì tiếng Bình nó khá là nhỏ và sợ có cảm. As a matter of fact, I did. There were a lychee tree at my grandparents' house in the countryside. It was cut down several times ago. Um, I used to climb it every time I visited my grandparents. Have you ever planted a tree? Let's say I have although it's not technically a tree. When I was in grade four, I had assignment in which I need to plant something and bring it to my class. I chose to plant some beans, although sadly it fell to the rat just waited until the right moment and gobbled them all. Okay. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong speaking part 1, example, sample và có thể nói là điểm đánh giá là 8 điểm.
trong khung phát âm. Nếu mà bỏ qua phần nội dung, phần nội dung để có một cái nội dung hay như này thực sự là sẽ cần phải học rất nhiều và cần cải thiện rất là nhiều thứ. Ừm, ok. Chúng ta sẽ ok, trước khi kết thúc chúng ta sẽ cùng nhau ờm, làm gì nữa ta, làm gì nữa ta. Ừm. Cùng nhau làm gì, cùng nhau làm gì. Ok, what the matter with you. Gì? Ok, và câu tiếp theo là do you like the forest? I haven't never been to a forest before. Đó. So I love if I could go to one. I have enjoyed I have always enjoyed watching TV programs about the wilderness ever since I was a kid. Being able to go to a forest, and I mean a private, an ancient one, would be paradise for me. Being able to go to a forest, and I mean a private, private, Primeval. primeval đúng không? Primeval. Primeval không? Tại sao mùa dịch nó cứ bị dịch sai nhỉ? Cambridge. Sẽ thử dùng Cambridge. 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 Oh no no no. Mình tra từ này mà. Primeval. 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 Từ này từ primeval. Hay nha. Tại học một từ mới, đó chính là and mean a primeval. And I mean a primeval, an ancient one, ancient. Từ này như là nguyên thủy cổ đại. Ancient. Ancient. Ancient, ancient. Đó, chúng ta có từ này luôn nha. Ancient, cổ đại đúng không? Ancient, ancient. Would be paradise for me. So paradise. Nhà thiên đường đó. Từ này nhá, từ thiên đường. Paradise, thiên đường. Paradise. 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 Ok. Đọc là paradise. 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 Ok. Vậy thì câu này là tôi chưa từng đến một cái khu rừng nào. I haven't been to a forest before, so I urge love. Nên là tôi sẽ rất là thích nếu mà tôi có thể đến Earth. Nếu mà tôi có thể đến một cái khu rừng như vậy, đúng không? Would. Would. Từ này hơi khó đọc nhỉ. Would. Từ đọc là would đi. Tôi thường xem những cái chương trình TV về những cuộc sống hoang dã khi mà tôi còn là một đứa trẻ, để có khả năng để có thể đến được những cái khu rừng. Ý tôi là um, primeval, hoặc là một cái khu rừng cổ đại, sẽ là một nơi thiên đường đối với tôi. Tiếp, the third question, is there a forest near your hometown? Câu này thì um, rất dễ trả lời thôi. Chắc là vào câu này thì đúng. Thôi cứ trả lời ngắn gọn vậy. Unfortunately, no. My hometown is a city that doesn't have a beach, not alone a real forest.
Đó, National Refers là một cụm từ mới này. National a real forest. Đó, National Real Forest. National. Ok, lại học một cụm từ mới à, là National Real Forest. Um, Tiếp, the first question is, would you like to live in a place that has no trees? Bạn có thích sống ở những cái nơi mà có rất là nhiều cây? Chắc chắn rồi. I love it. I love it. I'm not kidding. I would adore it. Um, in fact, currently I'm living on the outskirts of Toronto, surrounded by north of trees, and it feels good every day to wake up early, get out of the house, and go for a walk while breathing in the fresh air and taking in the amazing scenery. Ok, vậy dịch luôn nghĩa nhá. Tôi rất thích điều đó. Tôi không nói đùa. I would adore, quên mất từ adore là gì nhỉ? À, sùng bái. Kiểu cái sự thể thích rất là mạnh mẽ đúng không? I would adore it. In fact, currently, thực ra là hiện tại là tôi đang sống ở một cái outskirt, outskirt, outskirts. À, Currently, I'm living on the outskirts of Toronto. Đây là cái vùng ngoại ô của Toronto, bao quanh bởi rất là nhiều, bao quanh bởi nhiều và rất nhiều cây, và điều đó làm tôi cảm thấy rất là feel good, cảm thấy tốt, cảm thấy sảng khoái, cảm thấy vui vẻ, cảm thấy thích thú. Tôi nói chung là nó good mỗi ngày. Và mà khi mà tôi thức dậy sớm và đi ra ngoài và đến đi bộ, đi bộ và hít thở những cái bầu không khí trong lành, và thưởng thức những cái khung cảnh rất là thú vị, rất là đẹp, amazing scenery. Ok, tiếp là câu số 5 là where can one find trees or forest in your country? Có thể tìm một những cái cây hoặc là một cái khu rừng nào trong, thường thì người ta hỏi là a forest đúng không, chứ ai hỏi mấy cây thì ở đâu chẳng có, đúng không, in your country. Thì trees are plants almost everywhere. Tree are plant, đúng rồi. But for forest, I guess you need to do some research. There's a place that is called Cúc Phương National Park in northern Vietnam, and there are some other protected forests in different parts across Vietnam as well. Thì câu này cũng khá là dịch dễ thôi, tức là cây sẽ được trồng ở hầu hết mọi nơi. Nhưng mà với những cánh rừng thì tôi đoán là sẽ cần phải có thêm một cái sự tìm hiểu. Thì có một cái địa điểm được gọi là vườn quốc gia Cúc Phương ở phía Bắc Việt Nam, và sẽ có những cái khu rừng được bảo tồn ở rất là nhiều nơi xuyên suốt Việt Nam, across Việt Nam. Đó, đọc khu dịch để hiểu nghĩa chính xác hơn là trên khắp Việt Nam, across Việt Nam. Cúc Phương National Park ở đâu nhỉ? Cúc Phương National Park ấy. Ok. Để sau em xin đây đấy. Cúc Phương ở Ninh Bình. Wow. Hình như là xem map ở Ninh Bình thì Ninh Bình nó khá là nhỏ và sợ có cả, thấy Ninh Bình nó khá là bé mà sao nó có cả một cái vườn quốc gia luôn ha. Ok, sẽ thử xem một chút nha. Cúc Phương ha. Ồ, hóa ra nó ở đây à? Vườn quốc gia Cúc Phương. Vậy là nó ở cái khu này. Vườn quốc gia Cúc Phương National Park. Nói chung là cũng khá là gần Hà Nội. Khá là gần. It's quite close to Hà Nội. Uầy, nếu mà nói thế thì chỉ cần đi cái đường Phùng Hưng này nó cũng đến được này. Uầy, gần đấy chứ. Rất gần là đằng khác luôn ấy.
Đúng, rất gần, thậm chí còn là rất gần đấy chứ. Ok, thôi, tiếp theo đi. The sixth question, do you think places with tree attract more visitors than places with few trees? Ờ, thực sự thì cái này thì có luôn câu trả lời rồi. I don't know about other people, but I would definitely choose a place full of trees over one which has none. Or maybe, or maybe other people would make the same choice as me. Isn't it nice to feel at one with nature and to be able to immerse yourself in greenery and the fresh open air? Immerse. What immerse is? Oh, đắm chìm. Oh, greenery. Cây xanh. Và greenery là từ cây xanh. Ok. Vậy thì sẽ dịch nghĩa là tôi sẽ không biết những người khác như thế nào, nhưng mà tôi chắc chắn là sẽ chọn một cái địa điểm mà có rất nhiều cây hơn là những cái nơi mà nó không có cây. Hoặc là có thể những người khác thích những cái sự lựa chọn giống như tôi, không cần một cái địa điểm nào nó quá đẹp. Ừm, à, giống như tôi. À, hoặc là những người khác có thể sẽ thích những cái điều đưa ra những cái sự lựa chọn giống như tôi. Một cái địa điểm đẹp để cảm nhận at one with nature, với những cái đặc điểm tự nhiên và có thể đắm chìm vào những cái đắm chìm vào cây xanh này và những không gian màu xanh và những cái bầu không khí rất là trong lành. Câu này hơi hơi khó hiểu về nghĩa. Đại khái là vậy đúng không? Vậy là có 6 câu. 8 câu. Ok. The seventh question is, did you ever like to climb tree when you were a child? Không biết trẻ con nước ngoài thế nào, nhưng mà trẻ con Việt Nam thì chắc chắn là ngày xưa thì những đứa nào ở quê hầu như là nó đã từng được một lần chơi cái trò trèo cây. Yeah. Thì my answer is, as a matter of fact, I do. There were a lychee tree at my grandparents' house in the countryside. It was cut down several years ago, and I used to climb it every time I visited them. Có nghĩa là as a matter of fact thì cái này là một cái cụm từ nào đó, thì thực sự học IELTS rất là nhiều cái cụm từ. As a matter of fact. Năng nhằng nhỉ, còn as a matter of fact nữa. I did, như là thực tế nè. Thực tế là tôi đã từng, và there were lychee, cái này là cây vải, lychee là cây vải. Đọc là gì? Lychee tree. Lychee tree, lychee tree, lychee tree là không nhờ ta. Lychee tree, lychee, lychee, lychee tree. Ok. Có nghĩa là có một cái cây vải ở nhà của ông bà tôi ở vùng nông thôn. Và nó đã bị chặt khoảng vài năm trước, và tôi tôi đã từng trèo nó mỗi lần mà tôi thăm ông bà tôi, về thăm ông bà tôi. Ok, câu này thì dễ. Còn câu thứ 8 là, have you ever planted a tree? Bạn đã từng trồng một cái cây chưa? Thì là let's say I have, although it's not technically a tree. Um, when I was in grade 4, I had an assignment in which I needed to plant something and bring it to class. I chose to plant some beans, although sadly it fell through the grass. Just waited until the right moment and got through them all day. Thực sự thì câu này là khó hơn, dịch nghĩa khó hơn một chút. Thì let's say I have thì câu trả lời là có thể nói là tôi có, mặc dù nó không hẳn là it's not technically a tree. It's not technically a tree. Đó, về kỹ thuật nó không phải là một cái cây, đúng. Và khi mà tôi học lớp 4 thì tôi đã có một cái bài tập là tôi sẽ cần phải trồng một cái điều gì đó và leo lên lớp.
Tôi đã chọn trồng một cái hạt đậu, mặc dù là buồn thay là it fell through. It fell through là sao? It fell through, it fell through the rat. The rat con chuột ở đây nhỉ? Fell through gạch chéo gạch through the rat. Nó rơi qua. The rat just waited, just waited, just waited, just waited, just waited until the right moment, and gobble them all. It fell through, the rats just waited until the right moment and gobbled them all. And gobble. Chúng ta có từ gobble, lại một từ mới nha, từ gobble. Ok. Gobble. Gobble. To eat food, to fart. Ngấu nghiến. Vậy thì gặm nhấm có nghĩa là gì? Gặm nhấm. Chúng ta sẽ có từ gặm nhấm. Gnaw. Ok. Gặm nhấm, ăn mòn. Vậy thì dịch làm câu hoàn chỉnh nha. Và để tôi sẽ nói là có. Mặc dù là nó không hẳn là kỹ thuật, không hẳn là một cái cây. Khi mà tôi học lớp 4, tôi đã có một cái bài tập là tôi sẽ cần phải trồng một cái điều gì đó và một cái thứ gì đó và đem đến lớp, và tôi đã chọn trồng một hạt đậu, mặc dù là buồn thay là nó đã bị rơi và lũ chuột đã chỉ đợi vào đến until và đợi đến đúng thời điểm và ngấu nghiến cái cây đấy, đúng không? Đúng nhỉ? Dịch vậy có hay không? Và lúc đợi chỉ đợi và lúc là chỉ đợi đến cái thời điểm thích hợp để ngấu nghiến. Ok. Và sau khi đã tìm hiểu xong tất cả về bài tree thì chúng ta sẽ đến với phần we go to next exercise. We should làm gì nhỉ? Ta sẽ ok, sẽ luyện nói cách thực tế. Ok. Đầu tiên là the first question là do you like cheese? Thì câu trả lời của mình sẽ là I really like cheese. An ideal day for me would be when I could lie under the beautiful cool shade of a big oak tree, enjoying the breeze, listening to the amazing of bird chirping, listening to the amazing sounds of bird chirping, and not having to worry about anything at all. Đó. Sau đó là I really like tree, tôi thực sự rất là thích cây. Một ngày lý tưởng đối với tôi sẽ là một ngày khi mà tôi nằm dưới những cái tán cây chồi rất là đẹp và mát mẻ. Sau đó là sẽ thưởng thức những cái âm thanh rất là thú vị của tiếng chim hót. Và sẽ không phải lo lắng về bất kỳ một cái điều gì cả. Nói chung là câu này trả lời một cách rất là thơ mộng. Ok, tiếp là the second question in do you like the forest? Thì câu trả lời là I have never been to a forest before. So I would love it if I could go to one. I have never been to a forest before, so I would love if I could go to one. I have always enjoyed watching TV programs about the wildest ever seen. I was a kid. Being able to go to a forest, and I mean a private, uh, an Asian, an Asian one would be parasite, parasite, parasite for me. Ok, sợ từ parasite, để đọc cứ parasite là sao ta? Parasite, ủa mất mạng ha? Mất mạng à? Ủa?
Parasite, couple, Cambridge, cái gọi là Cambridge tra từ parasite. Ok, Cambridge đã biến đổi rồi. Ok, từ đó Oxford ổn rồi đâu? Oxford là hình như đại học của Mỹ hay của Anh đấy nhỉ? Oxford is Oxford là một thành phố trung tâm của Oxford, trung tâm ảnh đó. Oxford từ parasite, English, American English. Okay, we switch to American English, and we should. What? Cái không gợi ý à? Parasite, paradise. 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 Okay, paradise. Okay, sao phát âm giống nhau nhỉ? Okay. Paradise. Okay. Paradise. Ủa sao tại sao Cambridge và English ở kia phát âm bị khác nhau nhỉ? Paradise. Ok, bỏ đi. Câu số 3 luôn đi. Is there a forest near your hometown? Unfortunately, no. My hometown is a city that doesn't have a beach, let alone a real forest. Ok, hôm nay học được một từ rất hay với tiếng Nhật, từ là let alone, huống chi là. Đó. Tiếp số 4 là would you like to live in a place that has not a tree? I would love it. I'm not kidding. I would adore it. In fact, currently I'm living in the outskirts of Toronto, surrounded by north of trees, and it feels good every day to wake up early, get out of the house and go for a walk while breathing in the fresh air and taking in the amazing scenery. And taking. Ok. Nói chung là hôm nay speaking nói hơi điểm thấp nha, chắc chắn là phải nói lại bài stream một lần nữa. Máy chấm nó hơi thấp này. Tiếp câu số 5 là where can I find a tree or forest in your country? Trees are plants almost everywhere. But for forest, I guess you need to do some research. Yeah. Okay, let me see. Research. Okay, research. Okay. I guess you need to do some research, rather place that it called Cúc Phương National Park, in northern Vietnam. We should pronounce northern. What northern mean? Northern. Called okay, in northern Vietnam, and there's some other protected forests in different parts across Vietnam as well. As well. And there's some other, and there's some other protected forests in different parts across Vietnam as well. Câu 6 là do you think place with tree attract more visitors than placing with few tree? I don't know about other people. But I would definitely choose a place full of tree over one which has none. Or maybe other people would make the same choice as me. Is it nice to feel at one with nature
and be able to immerse yourself in greenery and the fresh air and fresh open air and fresh open air. Từ Word nó có lối từ fresh open air hay là fresh open air nhỉ? Đây. Fresh open air. Oh, fresh open air. Yeah. Ok, giờ sẽ xem một số từ vựng ở cái bài này. Ta sẽ có một số từ như là lychee sẽ dùng um, Cambridge để dịch nhá. Cambridge chúng ta có từ lychee. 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 Ok, lychee. Của lychee là cây vải, quả vải đúng không? Rough lychee. Chúng ta có từ lychee. Lychee meaning lychee nó là một cái danh từ riêng luôn. Lychee. I don't get fed up with lychee. Lâu. I don't get fed up with lychee. Tôi không chán ngấy với lychee. Vậy là lychee không có dịch ra tiếng Việt hả? Ok. Chúng ta sẽ có từ gì? Từ lychee và từ tiếp theo là từ paradise. Paradise là thiên đường đúng không? Này có một từ gì nữa nhỉ? Ta sẽ có từ let alone. Let alone đúng không? Let alone a real forest. Đó, huống chi nói gì? Nói đến một khu rừng thật. Huống chi là một khu rừng thật đúng không? Đó. Nói gì đến một khu rừng thật. Huống chi là một khu rừng thật đúng không? Hình như là vậy. Đó. I live in a city that doesn't have a beach, let alone a forest, a real forest. Đó, a real forest. Ok. Sẽ có gì cái gì tôi nói này chứ đừng nói đến một khu rừng thật. Tôi sống ở thành phố không có bãi biển, chứ đừng nói đến khu rừng thật. Vậy chúng ta đã có 2 từ nữa. Tiếp một từ nữa là chúng ta sẽ có từ lateral reinforcement. Có từ gì nhỉ? Cô nhớ đã sẽ có the word gì nhỉ? Tự dưng không thể nhớ được nhỉ? And garble, từ garble là ngấu nghiến. Đó, từ garble. Garble. Chúng ta sẽ có từ garble phát âm như này. Trong là garble chính xác rồi. The dart is garbling my shoe. Đó, ok. Đó, những con chuột đang ngấu nghiến cái đôi giày của tôi. Còn từ garble tiếp theo chúng ta có từ gì ta? Từ across. Ok, cross không tính một từ mới. Cross là một từ đã học rồi. Sẽ có từ widen Asian. Primeval ở đây. Primeval. Nguyên thủy. Chúng ta có từ primeval. Primeval. Đó, từ này hơi khó lấy ví dụ nha. Từ này không biết lấy ví dụ kiểu gì á. Từ này sẽ một ví dụ là I will go to a primeval forest. Đó, tôi sẽ đi đến một khu rừng nguyên thủy. Đó, I'm going to visit
Primeval forest. Ok, tôi sẽ đi thăm một khu rừng nguyên thủy, tham quan đấy, visit đúng không? Đó, xong một số ví dụ như là discovery the surface. Ok, có từ gì nữa nhỉ? Ta sẽ có từ nhiều lắm và mình nhìn một đống từ mà sao giờ không thấy đâu. Outskirt, outskirt, outskirt. Ta sẽ có từ outskirt. Ok, sẽ chọn từ outskirt đi. Mình sẽ chọn từ outskirt nha. Rồi. Outskirt, outskirt, outskirt đúng nhỉ? Ngoại ô đúng không? Outskirt, outskirts, outskirts, the outskirts, outskirts. I have to say. Ok, vẫn nằm ở đây. Outskirts, the outskirts. Vùng ngoại ô. I live in the outskirts of Haiphong City. Haiphong City. Ok. Ai sống ở ngoại ô, vùng ngoại ô thành phố Hải Phòng. Ok. Outskirts. Trong từ bài này dùng từ outskirts như nào ta? Outskirts. Outskirts này. We love it definitely. Ở đây, như đây vậy. I living on the outskirts. Phải là on the, I live on nhá, không phải in nhá. Tôi sống, đấy, phải là on the outskirts. Vậy chúng ta có 5 từ rồi. Sương 5 từ và hôm nay chúng ta sẽ đạt mục tiêu là còn 5 từ nữa và mình sẽ tìm nốt một từ nữa nha. Một từ nữa sẽ là oak, oak là cây sồi đó. Đó, oak, Oak. cây sồi là oak. There is the big oak. There a big oak in my school yard. In my school yard. In my school yard hay at my school yard nhỉ? At my at đúng nhỉ? At my school yard. At my school yard đúng không? Này à? Đó. School nhỉ? Để school thì có chữ cờ. Ok. There's a big oak at my school yard. Đó, cái sồi lớn ở sân trường của tôi. Đúng thật mà không có cái sân trường lớn thật. Breeze là gió mát đúng không? Là có từ breeze. Gió là breeze. Breeze là warm cool breeze. Đó, warm cool breeze. Mà nó là một cái làn gió rất là ấm hoặc là mát, đúng nhỉ? I like to enjoy the breeze in my rice field. Từ loại trong tiếng Anh là gì nhỉ? Từ loại không từ loại từ sao những vua dịch nó dịch trái là what type à?